đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Triệu Lộ Tư share bài ủng hộ bạn trai cũ sau 3 năm. 7 kiếp các tường nhận mưa lời khen, Dương Siêu Việt thoát kiếp flop, bị cho là lấn át Liên Hoa Lâu của Thành Nghị, ké nhiệt Thương Lan Quyết. 7 kiếp may mắn nhiều khả năng là bộ phim cổ trang tiên hiệp cuối cùng của mùa hè 2023. Nhà sản xuất dường như đã tính toán để không đối đầu trực diện với hai tác phẩm hot khác là Trường Tương Tư và Liên Hoa Lâu. Nguyên nhân là vì cả Đinh Vũ Hề và Dương Siêu Việt đều chưa đủ khả năng gánh phim. Không chỉ vậy, diễn xuất của Dương Siêu Việt vẫn luôn bị chê bai thậm tệ, từ đơ tới biểu cảm quá lố, khiến khán giả tụt cảm xúc. Tuy vậy, sau ngày đầu tiên lên sóng, 7 kiếp may mắn đã bất ngờ nhận được nhiều lời khen của khán giả, vượt trên cả sự kỳ vọng trước đó. Đặc biệt, phục trang và kỹ xảo đỉnh cao của phim khiến người xem như thật sự lạc vào một thế giới thần tiên đầy sống động. Mạch phim hài hước, lôi cuốn, phục trang tỉ mỉ phù hợp với từng nhân vật khiến khán giả mãn nhãn, không hổ danh là tác phẩm được đầu tư cấp S. Bên cạnh đó, diễn xuất của dàn cast cũng được khen tròn vai. Ngay cả hố đen diễn xuất như Dương Siêu Việt lần này cũng đã tiến bộ, tự nhiên hơn trước rất nhiều, không khiến người xem bỏ phim từ cái nhìn đầu tiên. Nhờ vậy, 7 kiếp may mắn đã vượt mức nhiệt 7.000 trên nền tảng Iki chỉ sau chưa đầy một ngày phim lên sóng. Trước đó, Dương Siêu Việt được nâng đỡ hết mình dù khả năng diễn xuất hạn chế. Cô liên tục xuất hiện trong vai nữ chính của các bộ phim như Thả Thính Phượng Minh, Em Đến Cùng Mùa Hè, Trùng Tử. Tuy nhiên, tất cả đều mang tới sự thất vọng cho khán giả. Dương Siêu Việt bị nhận xét diễn lố, không có cảm xúc, ngũ quan bay tán loạn. 7 kiếp may mắn có lẽ chính là tác phẩm đặt cược của nữ diễn viên. Nếu bộ phim còn không đạt được thành công như kỳ vọng, Dương Siêu Việt nhiều khả năng sẽ chính thức bị bỏ lại trên đường đua với các tiểu hoa cùng lứa như Triệu Lộ Tư, Ngô Thư Hân. Mới đây, Triệu Lộ Tư cũng đã đăng bài ủng hộ nam diễn viên Đinh Vũ Hề khiến khán giả nhớ lại dự án cổ trang mà cả hai lần đầu hợp tác cách đây 3 năm. Theo đó, dự án phim 7 kiếp may mắn do Đinh Vũ Hề và Dương Siêu Việt đóng chính đã chính thức được lên sóng. Sau khi trailer mới của phim được tung ra, Triệu Lộ Tư đã share bài về trang cá nhân để ủng hộ. Hành động này của nàng tiểu hoa cho thấy cặp đôi Trần Thiên Thiên trong lời đồn vẫn giữ mối quan hệ cực kỳ thân thiết với nhau sau 3 năm chia tay. Trước đó vào năm 2020, Triệu Lộ Tư và Đinh Vũ Hề từng gây sốt màn ảnh nhỏ với mối tình vừa hài hước vừa ngọt ngào ở Trần Thiên Thiên trong lời đồn. Bộ phim này cũng đã góp phần không nhỏ giúp nữ chính trở thành tiểu hoa rất được săn đón của lứa 95 trong showbiz. Đinh Vũ Hề cũng chứng minh được khả năng diễn xuất dù luôn bị đánh giá không cao về ngoại hình. Hợp tác lần đầu ở Trần Thiên Thiên trong lời đồn, Triệu Lộ Tư và Đinh Vũ Hề khiến khán giả bấn loạn vì chemistry quá ngọt ngào. Hiện tại, Triệu Lộ Tư đã bật lên trở thành cái tên đình đám, trong khi đó Đinh Vũ Hề vẫn chưa có được tác phẩm thực sự bứt phá. 7 kiếp may mắn được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Cửu Lộ Phi Hương, kể về hai vị thần tiên trên trời vì làm rối tơ hồng của Nguyệt Lão mà bị Ngọc Hoàng trách phạt cùng nhau chịu 7 kiếp nhân duyên, tình kiếp, ở chốn nhân gian. 7 kiếp bị mắc vào nhau, cùng nhau trải qua hỉ nộ ái ố, liệu sau 7 kiếp duyên phận đến cuối cùng hai người có thể nở hoa kết quả hay không? Bộ phim có sự tham gia của hai diễn viên trẻ là Đinh Vũ Hề và Dương Siêu Việt. Theo tiết lộ từ nhà sản xuất, phim gồm 36 tập. Tại thời điểm dự án mới được công bố, phim đã phá mốc 1 triệu lượt đặt xem trước. Con số này hiện đang không ngừng tăng nhanh, cho thấy sự chờ đợi của công chúng với bộ phim này. Mới đây, 7 kiếp may mắn còn vướng nghi vấn lấn át phim Liên Hoa Lâu của Thành Nghị do đây là tác phẩm con cưng của một nền tảng trực tuyến. Cụ thể, 7 kiếp may mắn được xếp lịch chiếu ngay sau khi Liên Hoa Lâu mới bán gói phát sờ trắc, gói xem trước, thậm chí phim chưa kịp cập nhật những tập cuối cho tài khoản VIP và tài khoản thường. Theo nhiều khán giả, ekip 7 kiếp may mắn đang lấn lướt đoàn phim Liên Hoa Lâu khi cố ép tác phẩm này chiếu xong sớm để phim có thể lên sóng. Thời gian qua, Liên Hoa Lâu cũng liên tục bị đổi lịch chiếu khiến không ít khán giả bức xúc và hoài nghi ekip 7 kiếp may mắn nhúng tay. Được biết, 7 kiếp may mắn được đoàn phim kỳ vọng sẽ tạo nên thành công vang dội như Thương Lan Quyết của Ngô Thư Hân trước đó. Nguyên do, hai tác phẩm này đều chuyển thể từ truyện của cùng tác giả, chế tác bởi cùng công ty sản xuất, lên sóng trên cùng một nền tảng. 7 kiếp may mắn còn được xem là bản sao của Thương Lan Quyết. Ngoài những lý do trùng hợp kể trên, đoàn phim 7 kiếp may mắn còn cố tình sử dụng phong cách tạo hình, trang điểm có phần na ná Thương Lan Quyết. Thậm chí, ngay cả nhạc phim Dư Tình của Thương Lan Quyết còn được dùng cho 7 kiếp may mắn. Chính điều này khiến không ít khán giả chê bai ekip 7 kiếp may mắn vì đang tăng mày dĩ vãng. Thậm chí,
Không ít người xem chỉ trích đoàn phim vì muốn tạo sự chú ý mà đang cố tình câu khán giả bất chấp. Tuy nhiên, hiện tại bộ phim Bảy Kiếp May Mắn do Đinh Vũ Hề và Dương Siêu Việt đóng chính hiện đang nhận được rất nhiều lời khen ngợi của khán giả. Tình tiết phim được đánh giá là hài hước, tạo hình đẹp và kỹ xảo phim cũng được đánh giá rất cao. Liên Hoa Lâu của Thành Nghị được CCTV8 chứng nhận chất lượng cao. Thành Nghị được tác giả Liên Hoa Lâu khen là diễn viên cực kỳ xuất sắc. Khán giả Liên Hoa Lâu hoài nghi ekip Trường Tương Tư gian lận. Sau khi hoàn thành hơn nửa chặng đường chiếu mạng, bộ phim Liên Hoa Lâu do Thành Nghị, Tăng Thuấn Hy, Tiêu Thuận Nhiêu đóng chính nhận được thông báo chính thức lên sóng đài trung ương CCTV8 từ ngày 6 tháng 8 vào khung giờ 21 giờ 30 phút mỗi tối. Đây quả thực là tin vui cho các tín đồ phim cổ trang phá án nói chung và fan hâm mộ của Liên Hoa Lâu nói riêng. Bởi tác phẩm mình yêu thích có cơ hội được lan truyền rộng rãi hơn trong tầm mắt công chúng. Ngoài tác dụng lan truyền, quảng bá, việc tác phẩm này được một trong những kênh của đài trung ương mua lại và phát sóng cũng chứng minh phần nào cho chất lượng kịch bản của bộ phim. Quả thực, sau hơn nửa chặng đường phát sóng trên mạng, Liên Hoa Lâu đã chứng minh bản thân là một tác phẩm không tồi nhờ sự có tâm của cả đoàn phim từ diễn viên đến biên kịch, đạo diễn. Dù còn một số điểm yếu về ngôn ngữ hình ảnh, khiến mạch truyện còn lác đác vài lỗ hổng nhỏ trong tiến trình phá án, nhưng bộ phim nhận về vô số lời khen về phát triển tâm lý nhân vật. Trong đó, linh hồn của bộ phim Lý Tương Di, Lý Liên Hoa do Thành Nghị thủ vai được miêu tả tâm lý xuất sắc từ thuở niên thiếu kinh cuồng, dốc lòng vì kẻ khác đến khi nhận ra bộ mặt thật của những người thân bạn bè xung quanh, nhiệt huyết nguội lạnh, buông bỏ cứu thế, buông tha cho chính bản thân mình. Đặc sắc hơn, mối quan hệ vừa bạn vừa thầy của Lý Liên Hoa với Phương Đa Bệnh, Tăng Thuấn Hy, cũng như tình cảm tuy lòng đối địch vẫn dạ tri âm với địch Phi Thanh, Tiêu Thuận Nhiêu, càng làm các nhân vật thêm phần đa chiều và thực tế. Một cậu thiếu niên, thần tượng, bản thân thời danh chấn giang hồ, một kẻ địch, 10 năm đồng hành với Lý Liên Hoa trên con đường phá giải bí ẩn năm xưa, họ không những giúp anh nhìn nhận lại bản thân và những người từng là cố nhân, mà còn kéo anh đi về phía trước, mở lòng với người khác, với cuộc đời và tha thứ cho chính bản thân mình. Với điểm đặc sắc này, bộ phim đã có mức rating vượt 1% ngay ngày đầu lên sóng CCTV8, là bộ phim chiếu đài có rating cao nhất của nam chính Thành Nghị, cũng là cái tên xếp thứ 3 trong các phim chiếu đài cùng thời điểm. Dù Liên Hoa Lâu và Thành Nghị có thể không hot bằng những phim cùng phát sóng, nhưng không thể phủ nhận Liên Hoa Lâu đang nhận về những đánh giá chuyên môn rất cao và khẳng định Thành Nghị là một diễn viên thực lực. Cảnh ngộ của nhân vật chính Lý Liên Hoa khiến khán giả cảm thấy đau đớn quặn thắt mỗi khi nhớ đến, giống như có con dao cứa vào cõi lòng. Tất nhiên, những lời khen đó đều đến từ diễn xuất chân thành, đào sâu tới tận cùng tâm lý và hành vi nhân vật của Thành Nghị. Ngay chính tác giả truyện gốc cũng dành lời khen cho Thành Nghị, tôi không ngờ. Thành Nghị hiểu được nguyên tác vô cùng thấu triệt, văn phong cũng rất hay, khiến tôi hết sức bất ngờ và cảm phục. Cậu ấy là một diễn viên rất xuất sắc và kính nghiệp, nhân vật Lý Liên Hoa do phim tạo nên đã được cậu ấy diễn rất tốt. Tuy vậy, Thành Nghị trong thời gian Liên Hoa Lâu phát sóng lại hiếm khi lên hot top đầu, điều này khiến cho dân tình có gì đó hoang mang. Fan của phim Liên Hoa Lâu lại cho rằng, Trường Tương Tư mua hết hoster, khi hoster từ đầu chí cuối chỉ xoay quanh các tình tiết hay nhân vật của Trường Tương Tư. Còn đại diện của Liên Hoa Lâu chỉ có mỗi Tăng Thuấn Hy lên hoster, trong khi đó phim này vẫn còn có Thành Nghị là gương mặt diễn viên được nhiều khán giả yêu mến. Lấy dẫn chứng, hiện Trường Tương Tư đã có 4 diễn viên chính là Dương Tử, Trương Vãn Ý, Đặng Vi, Đàn Kiện Thứ đều lên hoster, đặc biệt, họ trụ vững ở bảng xếp hạng này trong thời gian khá lâu. Tuy nhiên, truyền thông Hoa ngữ phân tích rằng, dù phim Trường Tương Tư đang áp đảo các tác phẩm còn lại nhưng không phải không có lý do chính đáng. Trường Tương Tư có chiến lược truyền thông tốt, phủ sóng mạnh mẽ và đặc biệt lựa chọn cái tên có sức hút như Dương Tử tham gia. Đặc biệt, phim khắc phục được nhiều nhược điểm về nội dung, màu phim, phục trang nên không khó để tác phẩm đứng top đầu. Ngoài ra, thêm một lý do nữa là phim sở hữu dàn sao diễn xuất đồng đều, mỗi người đều đem lại một hình tượng riêng. Trong đó, nam chính Đặng Vi gây sốt dù chỉ là diễn viên còn mới. Anh có lượng fan tăng chóng mặt sau khi hóa thân thành công trong phim. Trong khi đó, Liên Hoa Lâu cũng không phải bộ phim tệ. Tác phẩm có nội dung tốt khi mang đến nhiều tình tiết phá án hay, tạo cảm giác mới mẻ cho người xem. Tuy nhiên, về khâu truyền thông cho phim rõ ràng Liên Hoa Lâu đang kém hơn phim của Dương Tử. Ban đầu, khán giả chỉ chú nhất ở Liên Hoa Lâu vì có sự tham gia của Thành Nghị. Dù vậy, khó thể không dành lời khen ngợi cho Liên Hoa Lâu, khi bộ phim này thuộc thể loại phá án, xoắn não, tư duy logic chặt chẽ.
thỏa mãn tệp khán giả ngày một khó tính ở Trung Quốc nói riêng và quốc tế nói chung. Còn Trường Tương Tư dù có nội dung lôi cuốn nhưng vẫn thuộc thể loại ngôn tình. Có nhiều người bày tỏ không thích Trường Tương Tư mà muốn thưởng thức những cơn gió mới như Liên Hoa Lâu. Trường Tương Tư của Dương Tử xác lập kỷ lục bỏ xa phim Bạch Lộc, La Vân Hy. Đạo diễn Trường Tương Tư bị mắng vì điều này. Dương Tử thừa nhận không có người nâng đỡ, cô đơn trong showbiz. Kể từ khi lên sóng, Trường Tương Tư do Dương Tử đóng chính đã nhận được rất nhiều lời khen ngợi của công chúng. Bộ phim không chỉ được đánh giá cao về nội dung, tạo hình mà diễn xuất của dàn diễn viên cũng cực ngọt. Liên tiếp dẫn đầu các bảng xếp hạng chưa đủ, mới đây Trường Tương Tư đã chính thức xác lập một kỷ lục mới của dòng phim cổ trang. Theo đó, Vân Hợp đã đăng bài xác nhận Trường Tương Tư chính là bộ phim thứ hai trong năm 2023 có lượt phát sóng hiệu quả trung bình ngày vượt mốc 100 triệu, khoảng 103 triệu. Đồng thời phim mới của Dương Tử cũng là dự án cổ trang đầu tiên trong năm xác lập kỷ lục này. Đứng ở vị trí số 1 là bộ phim hiện đại Cuồng Phong với mốc hơn 400 triệu view ngày. Như vậy, với thành tích này Trường Tương Tư đã vượt mặt Trường Nguyệt Tẩn Minh do Bạch Lộc và La Vân Hy đóng chính lên sóng trước đó. Cả hai bộ phim này đều được đánh giá rất cao khoản hình ảnh. Tuy nhiên, Trường Tương Tư của Dương Tử lại được yêu mến hơn nhờ nội dung hấp dẫn và diễn xuất đồng đều của các nhân vật. Với đà tăng trưởng này, nhiều khán giả cho rằng Trường Tương Tư có thể sẽ sớm vượt tổng view của Trường Nguyệt Tẩn Minh sau khi kết thúc phần 1. Màn tái xuất của đỉnh lưu lượng Dương Tử đã khiến cho rất nhiều ngôi sao khác phải lép vế từ Tiêu Chiến, Dương Dương cho đến cả Địch Lệ Nhiệt Ba, Thành Nghị. Vân Hợp của Trường Tương Tư phá 100 triệu view ngày ở tập được cho là cao trào nhất phim. Theo đó, nữ chính Tiểu Yêu, Dương Tử, đã phải đổ máu giữa rừng tuyết trắng, Đồ Sơn Cảnh, Đặng Vi, vì nàng mà truyền linh lực chấp nhận bị thiêu đốt toàn thân. Cảnh quay này đã lấy đi rất nhiều nước mắt của khán giả màn ảnh nhỏ. Tập 30 Trường Tương Tư diễn ra một trong những phân cảnh cao trào của phim khi Tiểu Yêu, Dương Tử, bị ám sát, Đồ Sơn Cảnh, Đặng Vi xuất hiện chỉ kịp giữ cho nàng chút hơi tàn còn sót lại. Sau khi phim lên sóng, nhiều hot search liên quan tới tình tiết này đã xuất hiện, có thể kể đến như Mai Lâm tuẫn tình, diễn xuất Dương Tử xứng đáng có một hot search, diễn xuất Đặng Vi thiếu chút gì đó, đạo diễn Trường Tương Tư. Cụ thể, trong phân cảnh yêu cầu phải thể hiện sự đau đớn khi chứng kiến người mình yêu gặp phải nguy hiểm, Đặng Vi lại bị nhận xét là diễn xuất gượng gạo, thậm chí còn không thể kiểm soát biểu cảm gương mặt. Để bênh vực cho Đặng Vi, nhiều khán giả còn chỉ ra sự khác biệt giữa hậu trường và cảnh trong phim nhằm khẳng định bạn diễn của Dương Tử không hề diễn lố. Video hậu trường của cảnh quay này đã chứng minh Đặng Vi diễn tốt, từ cách khóc run người, đến biểu cảm gương mặt, cử chỉ, đều thể hiện được sự tuyệt vọng, đau đớn. Nhiều ý kiến cho rằng, đạo diễn lựa chọn góc quay không phù hợp, chủ yếu quay Đồ Sơn Cảnh phần đỉnh đầu, không tập trung vào gương mặt, đặc tả biểu cảm của diễn viên, khiến phân đoạn chưa thể đẩy lên cao trào như tiểu thuyết gốc. Điều này cũng vô tình khiến cho fans hâm mộ nguyên tác cảm thấy chưa hài lòng. Trong đó, tại hot search đạo diễn Trường Tương Tư, khán giả mắng đạo diễn và biên kịch Đồng Hoa cũng như ekip làm phim thiếu tỉ mỉ, bỏ qua một cảnh phim hay. Đáng lẽ đây là phân cảnh đẩy cảm xúc của khán giả bùng nổ thì lại bị đạo diễn quay theo kiểu cảnh vật xung quanh, xuất hiện chủ yếu phần đầu của diễn viên thay vì dung chi tiết biểu cảm, thần thái. Bên cạnh đó, nhạc phim là yếu tố quan trọng trong những cảnh như thế này thì lại không xuất hiện, cho thấy dường như ekip Trường Tương Tư không hề chăm chút kỹ lưỡng cho tác phẩm. Góc quay của cảnh này còn cho khán giả cảm giác như Đồ Sơn Cảnh là người phóng hỏa rừng đào. Kỹ xảo cũng là một điểm trừ của Trường Tương Tư, nếu không có diễn xuất Dương Tử kéo lại thì cảnh quay lại thực sự không có gì để khen ngợi. Một số ý kiến của cư dân mạng, diễn viên thì khóc như mưa, quay thì quay trên đầu. Rõ ràng cảnh khóc quá trời, Tiểu Yêu dù không có ý thức vẫn rơi nước mắt theo mà không có nổi một cảnh đặc tả. Tất cả là do đạo diễn, tức xem cái hậu trường quay gần thấy Đặng Vi khóc, Dương Tử chảy nước mắt nè, khóc run bần bật mà lên phim quay như cái quần què. Đạo diễn và quay phim quyết tâm dìm diễn viên luôn. Thật ra tôi thấy đạo diễn bị mắng cũng đúng thôi. Diễn viên diễn hết mình, lúc cần lồng nhạc đau thương thì không lồng, kỹ xảo quay không đẹp. Nhưng cái cứu bộ phim là diễn xuất, ánh mắt Tiểu Yêu 100 điểm. Sau loạt phim hot như Trầm Vụng Hương Phai, Cá Mực Hầm Mật và mới nhất là Trường Tương Tư, Dương Tử càng khẳng định được khả năng gánh phim cực đỉnh của mình. Thế nhưng đằng sau thành công đó là vô vàn khó khăn và lời chỉ trích. Mới đây, nữ diễn viên đã lên tiếng thừa nhận bản thân từng rất cô đơn và lạc lõng trong giới giải trí. Trong một bài phỏng vấn với tờ People's Entertainment, Dương Tử có loạt chia sẻ về hành trình diễn xuất từ khi còn là một diễn viên nhí đến khi thành danh như hiện tại.
Nàng Tiểu Hoa tiết lộ khi đóng bộ phim đầu tay nhà có con trai con gái, mình mới chỉ có 12 tuổi, áp lực vô cùng lớn, việc thuộc thoại cũng khá khó khăn. Sự kiên nhẫn của đạo diễn khi đó khiến Dương Tử cảm thấy được an ủi nhưng cũng rất xấu hổ. Tuy nhiên đến năm 19 tuổi, sự cố bị thay vai diễn khiến nữ diễn viên gục ngã hoàn toàn, thậm chí Dương Tử còn tự cười nhạo mình là ngôi sao nhí cô đơn. Vì không có người chống lưng nên nàng Tiểu Hoa đã phải chật vật tự xoay sở trong giới giải trí khốc liệt. Dương Tử, một trong những sao nhí hiếm hoi, vẫn còn nổi tiếng sau khi trưởng thành của màn ảnh Hoa ngữ. Nữ diễn viên gặp nhiều trắc trở trong sự nghiệp vì ngoại hình không nổi bật, cũng không có nhiều mối quan hệ. Sau vai diễn trong Tru Tiên Thanh Vân Chí, Hương Mật Tựa Khói Sương, tên tuổi nàng Tiểu Hoa khởi sắc và dần được công nhận là top đầu tiểu hoa lứa 90. Hiện tại Dương Tử đang bận rộn quảng bá cho bộ phim Trường Tương Tư đóng cùng Đặng Vi, Trương Vãn Ý. Đây là phim bạo cấp hiện tượng đã được CCTV công nhận. Triệu Lệ Dĩnh âm thầm ủng hộ phim mới của Vương Nhất Bác. Vương Nhất Bác, Tiêu Chiến công bố tin vui sau hơn 4 năm quen biết. Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác đều là hai ngôi sao hạng A của Showbiz. Có khá nhiều tin đồn về mối quan hệ căng thẳng của cả hai. Tuy nhiên, mới đây những lời đồn đại này đã được bác bỏ. Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bác hợp tác lần đầu trong dự án cổ trang Hữu Phỉ. Về phía Triệu Lệ Dĩnh, đây là bộ phim đầu tiên nữ diễn viên trở lại sau khi kết hôn sinh con. Còn về phía Vương Nhất Bác, đây là bộ phim đầu tiên trở lại sau màn bùng nổ của Trần Tình Lệnh. Quan trọng là vậy nhưng kịch bản chấp vá, đầy sạn và tương tác hóa học ít ỏi của hai diễn viên đã khiến người hâm mộ bất mãn. Tuy vẫn có nhiệt nhưng thành tích và lượt xem lẹt đẹt khiến hai bên fandom xảy ra tranh cãi dữ dội. Thậm chí Triệu Lệ Dĩnh còn bị khóa loạt tài khoản mạng xã hội vì cuộc khẩu chiến của fan, phải lên tiếng tự kiểm điểm bản thân về cách hành xử văn minh trên không gian mạng. Điều này khiến cho mối quan hệ của Vương Nhất Bác và Triệu Lệ Dĩnh rơi vào thế khó xử. Biểu cảm sượng trân của cả hai khi đứng chung trên sân khấu nhận giải đã trở thành tâm điểm soi mói của cư dân mạng suốt thời gian dài. Thế nhưng mới đây, nam diễn viên Casper, bạn diễn của Vương Nhất Bác trong Nhiệt Liệt đã lên tiếng khẳng định Triệu Lệ Dĩnh có đi xem phim mới của đàn em, thậm chí còn dành tặng nhiều lời khen ngợi. Tất cả những điều này nữ diễn viên không tiện đăng tải công khai vì sợ phản ứng của fan. Được biết Casper và Triệu Lệ Dĩnh quen biết khi tham gia chương trình Nhà hàng Trung Hoa. Tuy không thể xác thực chắc chắn nhưng có thể thấy mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh, Vương Nhất Bác không căng thẳng như lời đồn. Từ một diễn viên nhỏ bé trong làng giải trí Hoa ngữ, Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến chỉ sau một đêm đã phi thăng lên hàng đỉnh lưu top đầu nhờ siêu phẩm đam cải Trần Tình Lệnh. Ngoài lượng fan Only đông đảo, hậu viên fan couple Bác Quân Nhất Tiêu cũng tăng lên theo cấp số nhân. Đã hơn 4 năm trôi qua kể từ ngày Trần Tình Lệnh lên sóng, màn ảnh Hoa ngữ cũng chứng kiến nhiều couple nam ra đời, nhưng Vương Nhất Bác, Tiêu Chiến vẫn là cặp đôi khó thay thế trong lòng công chúng. Theo số liệu ghi nhận mới nhất, siêu thoại Bác Quân Nhất Tiêu đã chính thức cán mốc 4 triệu với hơn 11 triệu bài viết nhắc về hai Mỹ Nam. Siêu thoại hay Super Topic gần giống như group trên Facebook, mỗi khi minh tinh có tin tức thì bài đăng tin tức đó đều sẽ đính kèm siêu thoại để tăng độ nhận diện và thảo luận nhiều hơn. Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến mặc dù không còn công khai tương tác nhiều như xưa, hạn chế nhắc về đối phương hết mức có thể trước công chúng và giới truyền thông, tuy nhiên ai cũng hiểu rõ cả hai nam đỉnh lưu này đều có mối quan hệ thân thiết và gắn bó. Tới độ, một người luôn nghiêm túc và cẩn thận trong lời nói như Tiêu Chiến khi được diễn viên nhí hỏi có phải bạn tốt của Vương Nhất Bác không, nam diễn viên Đấu La Đại Lục còn đùa vui rằng anh không quen. Dựa theo sự hiểu biết của fan, sở dĩ Tiêu Chiến dám nói như vậy vì anh hiểu rõ người bạn của mình sẽ không để bụng, so đo hay tính toán gì, và cũng bởi tình bạn thân thiết nhiều năm của cả hai. Hậu Trần Tình Lệnh, Vương Nhất Bác một vài năm trở lại đây đang dần chuyển hướng tấn công màn ảnh rộng và đã đạt được vài thành công nhất định. Doanh thu phòng vé của Vô Danh, Trường Không Chi Vương, Nhiệt Liệt so với mặt bằng chung đều tương đối ổn áp. Về phía Tiêu Chiến, sao nam sinh năm 1991 lại tập trung vào mảng phim truyền hình nhiều hơn. Ngoài hai bộ đã lên sóng trong năm nay của anh là Vùng Biển Trong Mơ Ấy và Ngọc Cốt Dao, Tiêu Chiến cũng sắp sửa gia nhập đoàn Thần Điêu Đại Hiệp, bản điện ảnh.